Chương trình phổ biến kiến thức y học thưởng thức hàng tuần kỳ thứ 269 của Phòng khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, cột sống bị thoái hóa là một trong những hệ lụy thường gặp của tuổi già. Tuy nhiên, trong những năm qua, bệnh thoái hóa cột sống đang có xu hướng trẻ hóa và trở nên phổ biến ở mọi lứa tuổi. Chính vì vậy, việc tự trang bị kiến thức về bệnh thoái hóa cột sống có thể giúp mọi người chủ động hơn trong việc phát hiện, kiểm soát và điều trị hiệu quả, giảm thiểu những biến chứng nguy hiểm có thể xảy ra cho chúng ta nếu không điều trị kịp thời. Trong chương trình tuần này, chúng tôi mời quý vị nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ cập nhật một số kiến thức về bệnh thoái hóa đốt sống lưng để giúp chúng ta phòng tránh và điều trị căn bệnh này hiệu quả hơn. Mời quý vị cùng theo dõi. Dạ, xin chào bác sĩ ạ. Xin chào Ngọc Quyên, xin chào tất cả quý vị khán thính giả. Dạ, rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay ạ. Dạ, câu hỏi đầu tiên Ngọc Quyên muốn hỏi bác sĩ là xin bác sĩ có thể cho biết sơ lược về căn bệnh thoái hóa đốt sống lưng không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, thoái hóa đốt sống lưng nó là một cái quá trình xảy ra do cái sự già đi của cơ thể, tức là cái quá trình lão hóa đó. Đây là một cái hiện tượng tự nhiên. Bất kỳ một sinh vật nào cũng phải trải qua những cái giai đoạn sinh, lão, bệnh, tử. Do đó mà cái quá trình lão hóa là cái quá trình tự nhiên cơ thể khi mà đến một cái độ tuổi nào đó thì những cái bộ phận ở trong cơ thể mình nói chung chứ không phải là cuộc sống riêng. Nhưng mà cuộc sống là một cái nơi mà nó dễ thoái hóa nhất. Khi mà nó xảy ra cái hiện tượng thoái hóa đó thì nó kèm theo một số các cái cơ quan lân cận như là đĩa đệm, các cái sợi dây chằng nó cũng đều thoái hóa theo. Khi mà các cái đốt sống lưng trong cơ thể của chúng ta nó bắt đầu có những cái dấu hiệu của sự thoái hóa đó thì nó sẽ đối diện với một số những cái triệu chứng như là đau nhức, hạn chế vận động, thậm chí là biến dạng cái cột sống nữa. Và nặng nề hơn khi mà nó có chèn ép vào các cái tủy sống Ngọc Quyên thì nó có thể gây ra yếu liệt hoặc là teo cơ. Ở đây là một cái bệnh khá phổ biến. Lúc trước đó thì thường xảy ra ở những người lớn tuổi, thường là 40, 50 trở lên thì nó mới xảy ra cái hiện tượng thoái hóa. Nhưng mà ngày nay thì nó có cái xu hướng trẻ hóa, tức là mình gặp ở những người trẻ hơn, thậm chí có những người 20, 25 tuổi đã bị thoái hóa rồi Ngọc Quyên. Trong đó hai cái địa điểm ở cuộc sống nó hay thoái hóa nhất đó là 7 cái đốt sống cổ và 5 cái đốt sống thắt lưng. Hai cái địa điểm này là nó thường gặp thoái hóa nhất. Thường thì khi mà xảy ra cái hiện tượng thoái hóa cuộc sống đó, thì bình thường là nó không có triệu chứng gì, nó âm thầm. Chỉ tình cờ khi mà đi khám bệnh thì mình phát hiện ra, hoặc là đến cái giai đoạn muộn thì khi mà nó xuất hiện các cái triệu chứng như là đau nhức, hạn chế vận động thì lúc đó mình mới biết là mình bị thoái hóa cuộc sống. Còn lại hầu hết là nó diễn ra rất là âm thầm, bởi vì cái quá trình già đi của cơ thể thì nó diễn ra rất là chậm chạp. Nó tính bằng từ năm này qua năm nọ. Đến khi mà nó xuất hiện các cái triệu chứng thì mình mới biết là mình bị thoái hóa cuộc sống thôi, thưa Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, xin hỏi thật lòng là cái căn bệnh thoái hóa cột sống lưng nó có chữa khỏi hoàn toàn không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thật tình mà nói đó thì khi mà mình đã bị thoái hóa rồi thì rất là khó để mà chữa cho nó khỏi hoàn toàn được. Bởi vì Ngọc Quyên và quý vị khán thính giả biết là hiện nay đó thì cái nguyên nhân chủ yếu gây ra cái hiện tượng thoái hóa đốt sống là nó liên quan đến cái quá trình lão hóa tự nhiên của cơ thể, như tôi nói ở phần đầu đó. Đây được coi là cái nguyên nhân không thể thay đổi được. Chúng ta không thể nào mà kiềm hãm cái tuổi già của chúng ta được. Mỗi một ngày, mỗi một năm qua đi thì chúng ta lại lớn lên một tuổi nữa, phải già đi. Đó là cái quá trình tự nhiên của cơ thể. Chúng ta không có thể nào làm thay đổi cái nguyên nhân này được. Vì vậy mà không có một cái phương pháp điều trị nào nó có thể điều trị khỏi hoàn toàn cái bệnh thoái hóa cột sống thắt lưng được. Và Ngọc Quyên cũng biết rằng khi mà bất kỳ một bộ phận nào trong cơ thể của chúng ta, chứ không nhất thiết là phải là cột sống, mà nó mà đã có những cái sự thoái hóa rồi đó, nó biến dạng rồi đó, thì rất khó mà đưa nó trở về cái trạng thái lành lặn giống như ban đầu được. Tuy nhiên thì chúng ta có thể làm chậm cái quá trình thoái hóa lại, kéo dài cái tuổi trẻ của chúng ta ra, và chúng ta có thể kiểm soát cái sự thoái hóa này bằng cách là mình thay đổi những cái thói quen xấu ảnh hưởng đến cuộc sống, cũng như là mình đi khám định kỳ, mình phát hiện sớm cái bệnh thoái hóa và mình thực hiện những cái phương pháp điều trị cho nó đúng với cái y lệnh của bác sĩ thì mình sẽ sống chung được với cái bệnh thoái hóa cuộc sống và làm cho cuộc sống của chúng ta nó
trở lên tốt hơn, nó hạn chế được tất cả những cái biến chứng do cái thoái hóa nó gây ra, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Chứ nếu mà mình nói là mình điều trị khỏi hoàn toàn thì đây là một điều không thể được, Ngọc Quyên. Dạ. Dạ, vậy là chúng ta phải sống chung với căn bệnh này không ạ? Đúng rồi Ngọc Quyên, bởi vì khi mà mình mắc cái bệnh thoái hóa cuộc sống đó, thì hầu hết các cái nguyên nhân là nó do cái tuổi tác, nó do cái quá trình già đi của cơ thể chúng ta. Dạ. Do vậy mà khi mà mình bị mắc cái bệnh này rồi đó thì mình không có thể nào chữa khỏi hoàn toàn được. Tuy nhiên thì với cái sự phát triển của y học hiện nay đó thì nó có rất nhiều các cái phương pháp điều trị rất là hiệu quả. Nó giúp cho chúng ta có thể sống hòa bình, sống chung với cái căn bệnh này, hạn chế tối đa những cái biến chứng nó gây ra mà nó không có ảnh hưởng nhiều đến cái sinh hoạt của chúng ta trong cuộc sống. Dạ, xin bác sĩ có thể cho biết những cái nguyên nhân mà gây thoái hóa cột sống không ạ? Việc xác định cái nguyên nhân thoái hóa cuộc sống đó nó rất là quan trọng, bởi vì nó sẽ quyết định cái kết quả điều trị của bác sĩ. Dạ. Mình tìm ra được cái nguyên nhân nào, bởi vì không phải là tất cả mọi cái trường hợp thoái hóa cuộc sống đều do tuổi tác. Tuổi Dạ. tác là một cái yếu tố chính, tuy nhiên nó còn rất nhiều các cái nguyên nhân khác nữa. Dạ. Thì cái việc mà bác sĩ tìm ra được cái nguyên nhân đó, nó sẽ quyết định cái kết quả điều trị, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Do đó mà cái việc mà tìm ra được cái nguyên nhân là cái việc làm hết sức quan trọng của bác sĩ điều trị. Thì các cái nguyên nhân thường gặp nhất á, đầu tiên phải kể đến đó là cái sự lão hóa tự nhiên. Dạ. Thì như tôi nói ở phần đầu video đó, là con người chúng ta sinh ra thì đều phải trải qua 4 cái giai đoạn: sinh, lão, tức là mình già đi; bệnh tử, lão tức là lão hóa đi. Thì cái quá trình lão hóa này là một cái quy luật rồi Ngọc Kiên. Do đó mà chúng ta không có thể nào mà làm thay đổi được cái nguyên nhân này. Mà cái nguyên nhân này thì nó lại chiếm đa số. Hầu hết các cái trường hợp thoái hóa là nó do cái tuổi tác của mình. Mình già đi thì cái hệ thống xương khớp nó cũng phải yếu đi, chứ nó đâu có thể khỏe mãi được. Mà khi mà mình già đi như vậy đó thì không phải là cái cột sống nó thoái hóa, mà các cái bộ phận khác trong cơ thể của chúng ta cũng thoái hóa. Trong đó cái cột sống thì nó chịu cái lực nâng đỡ toàn bộ cái cơ thể mình, cho nên là nó xuất hiện cái sự thoái hóa và nó ảnh hưởng ngay lập tức đến những cái sinh hoạt của mình. Cho nên người bệnh cảm thấy cái sự xuất hiện các cái triệu chứng nó liên quan đến cuộc sống. Đó là cái nguyên nhân thứ nhất. Cái nguyên nhân thứ hai là do những cái thói quen xấu. Ngoài tuổi tác ra thì khi mà trong cái sinh hoạt hàng ngày của mình đó, những cái thói quen như là mình ngồi mình làm việc này, mình cúi gù xuống như thế này, hoặc là những cái người công nhân người ta phải làm việc ở trên những cái dây chuyền, người ta làm ở một cái tư thế cố định, nó không có được thư giãn. Hay là công nhân người ta mang vác, người ta cứ vẹo cái cổ đi để người ta mang vác như thế này, hoặc là đội đó. Rồi hoặc là những cái người mà người ta vì nghề nghiệp mà người ta mang những cái đôi giày cao gót đó Ngọc Quyên. Đó cũng là một cái yếu tố nó làm cho cái cuộc sống của chúng ta nói chung, mà đặc biệt là cái cột sống cổ với cột sống thắt lưng, nó dễ bị thoái hóa. Cái nguyên nhân kế tiếp đó là cái chế độ ăn uống của mình. Khi mà mình chế độ ăn uống của mình không đủ chất, đặc biệt là mình thiếu những cái chất như là canxi, magie, phosphor, đó là những cái chất khoáng chủ yếu là nó cấu tạo nên cái xương của mình. Vì một lý do nào đó mà mình không có bổ sung đủ các cái chất khoáng đó thì nó cũng gây ra cái hiện tượng thoái hóa nó sớm đến với cơ thể của mình. Rồi cái nguyên nhân kế tiếp là do chấn thương. Lấy ví dụ như là mình có những cái tác động nào trong cái sinh hoạt mình, rồi trong lao động hay là tập thể dục thể thao mà nó chấn thương vô cái vùng cột sống thắt lưng, thì ngay lập tức nó sẽ phát sinh ra cái hiện tượng kích thích cái xương nó lắng đọng canxi và nó tạo ra các cái chồi xương, hay là dân gian hay quen gọi là cái gai xương đó Ngọc Quyên. Đúng rồi. Rồi một số các yếu tố khác như là do thuốc, một vài cái loại thuốc như là corticoid chẳng hạn, nó cũng gây ra cái hiện tượng loãng xương Ngọc Quyên. Rồi phụ nữ mà đến cái tuổi mãn kinh thì nó cũng làm cho cái nồng độ canxi trong máu nó giảm xuống, nó góp phần làm cho cái bệnh thoái hóa xương khớp nói chung và cái thoái hóa đốt sống của chúng ta nói riêng nó mau đến sớm hơn và nó dễ diễn ra hơn ở những cái đối tượng đó. Thì đó là một số các nguyên nhân chính gây nên cái bệnh thoái hóa cuộc sống, Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ có thể cho biết một số cái triệu chứng của cái căn bệnh thoái hóa đốt sống không ạ? Đối với triệu chứng thoái hóa đốt sống đó, thì như tôi nói ở phần đầu, thường là nó âm thầm, nó không có các triệu chứng gì báo trước. Tuy nhiên khi mà nó đã có những cái tổn thương thực thể ở cột sống rồi đó, nó có cái sự chèn ép rồi, thì nó có một số các cái triệu chứng sau đây. Thứ nhất là nó đau. Thì tùy theo cái vị trí tổn thương, cái vị trí thoái hóa mà nó đau. Lấy ví dụ như là nó thoái hóa ở cột sống cổ
thì nó gây ra những cái triệu chứng đau ở cột sống cổ, rồi Dạ. nó làm mỏi cổ vai gáy, quay tới quay lui không có được, nó hạn chế. Nếu mà nó thoái hóa ở đốt sống thắt lưng thì nó sẽ đau ở cái vùng thắt lưng. Dạ. Mình cúi xuống mình vận động nó sẽ đau ở những cái vị trí đó. Rồi thậm chí là nó hạn chế cái vận động đốt sống cổ, đốt sống thắt lưng. Đó là những cái vị trí. Thoái hóa thì cái mức độ đau á, nó lại không có tỷ lệ thuận với lại cái mức độ tổn thương. Bởi vì Ngọc Quyên biết là có nhiều những cái trường hợp mà người ta thoái hóa rất là nặng nhưng mà nó lại ít đau, thậm chí là nó không gây đau nữa, bởi vì nó không có chèn ép vô thần kinh tủy sống, thì nó lại cái triệu chứng đau nó lại ít. Còn có những trường hợp mà thoái hóa ít thôi nhưng mà nó làm cho cái đĩa đệm nó bị thoát vị đó, thì có thể nó chèn ép vào cái tủy sống, cái thần kinh. Thì những cái trường hợp đó tuy là thoái hóa ở mức độ ít nhưng mà nó lại gây đau nhiều, Ngọc Quyên, do cái vị trí nó có chèn ép vào cái thần kinh tủy sống hay không. Dạ. Những cái cơn đau cụ thể đó, nếu mà ở cái vùng đốt sống cổ mà nó bị tổn thương thì nó có thể đau mỏi cái vùng cổ như tôi nói ở ban đầu. Nó có thể đau dài xuống cái cánh tay của mình, nó tê buốt cái cánh tay. Thậm chí là mình cảm thấy là yếu liệt, mình cử động rất là khó khăn. Còn nếu mà ở vùng thắt lưng thì nó có thể chèn ép vô các cái thần kinh, nó làm cho đau từ thắt lưng, đau dài xuống, nó chèn ép vô cái thần kinh tọa, Ngọc Quyên. Dạ. Đau dài xuống tới mông đằng sau cái cẳng chân, thậm chí là nó đau xuống tới cái bàn chân, tới cái ngón chân luôn, Ngọc Quyên. Dạ. Và nó làm cho tê bì từ cái thắt lưng này trở xuống, mình nó mất cảm giác, và thậm nặng hơn nữa thì nó có thể gây teo cơ. Và một cái biến chứng rất là nặng nề mà nếu mà nó có chèn ép vô cái đuôi ngựa, Ngọc Quyên, thì nó có thể gây ra cái hội chứng đuôi ngựa, nó làm cho mất cảm giác và nó làm cho rối loạn tiểu tiện, rồi thậm chí là nó gây ảnh hưởng tới cái chức năng sinh lý nữa. Thì đó là một số các cái triệu chứng ở cái bệnh thoái hóa đốt sống. Thì như tôi nói ở ban đầu, tùy theo cái vị trí ở cái vùng nào thì nó có những cái triệu chứng đặc trưng cho cái tổn thương tại cái vùng đó. Dạ. Mà điển hình là đau, giảm các cái vận động, hạn chế vận động, tê bì tùy theo cái mức độ có tổn thương nhiều hay ít. Thì đó là những cái triệu chứng chính của bệnh thoái hóa cột sống cổ, cột sống thắt lưng nói chung, Ngọc Quyên. Dạ. Dạ thưa bác sĩ, bệnh thoái hóa đốt sống mà không điều trị thì nó có gây nguy hiểm gì cho mình không ạ? Có chứ, Ngọc Quyên. Nếu mà mình không có điều trị hiệu quả, điều trị kịp thời thì cái bệnh thoái hóa cột sống này nó có thể xảy ra nhiều các cái biến chứng. Cái biến chứng đầu tiên mình phải kể đến đó là nó xuất hiện những cái chồi xương mà dân gian mình còn gọi là cái gai xương, cái gai cột sống. Nó sẽ làm cho kích thích các cái vùng cơ đó, nó gây viêm nhiễm, nó gây đau. Thứ hai nữa là nó gây biến dạng cái cột sống, nó có thể làm cho mình gù vẹo này, Ngọc Quyên. Dạ. Những cái biến chứng rất là nặng nề. Rồi những cái đĩa đệm cột sống của chúng ta thì nó có nhiều những cái đốt sống như thế này, giữa đốt này với đốt kia nó có cái lớp sụn gọi là cái đĩa đệm. Thì khi mà mình bị thoái hóa như vậy đó, nó sẽ làm biến dạng cái đĩa đệm đó, có khi là nó gây thoát vị. Tức là ở bên trong cái đĩa đệm ấy, thì bên trong ấy, nó có những cái gọi là cái lớp nhân nhầy. Cái lớp nhân nhầy này nó được bao bọc cái lớp xơ ở bên ngoài này. Thì khi mà nó bị tổn thương, nó bị rách như vậy đó, thì cái lớp nhân nhầy nó thoát ra ngoài, nó làm cho cái đĩa đệm di lệch khỏi cái vị trí sinh lý của nó gọi là cái thoát vị đĩa đệm, Ngọc Quyên. Đó, cái biến chứng rất là nặng nề và nó làm chèn ép vào cái tủy sống, nó gây ra những cái tổn thương như tôi trình bày ở cái phần triệu chứng đó. Một số trường hợp ít gặp nữa thì nó có thể chèn ép vào cái đuôi ngựa, nó sẽ làm cho mình tê bì cái chân này, làm teo, hoặc là nó dẫn đến một số cái biến chứng mất kiểm soát về tiểu tiện, bàng quang, ruột, thậm chí là rối loạn về chức năng sinh dục. Nó có thể tổn thương thần kinh, nếu mà mình để một cái thời gian lâu mình không điều trị xử lý kịp thời thì nó có thể gây tàn phế vĩnh viễn, Ngọc Quyên. Nó để lại những cái hậu quả rất là nặng nề. Ngoài ra một số các cái biến chứng khác, như là lấy ví dụ như là mình bị thoái hóa ở cái cột sống vùng 7 đốt sống cổ này, Ngọc Quyên, thì nó có thể là nó chèn ép vào các cái động mạch gần đốt sống, nó bị chèn ép, nó làm cho máu lưu thông không có lên não tốt được, nó gây ra cái hội chứng chóng mặt, hoa mắt, ù tai do thiếu máu tuần hoàn não, Ngọc Quyên. Chèn ép tủy sống cái phần dưới thì nó sẽ gây ra yếu liệt các cái chi. Nếu mà ở trên vùng cổ thì nó sẽ yếu liệt hai cái tay trên, hai chi trên. Còn ở vùng từ thắt lưng xuống thì nó có thể gây yếu liệt hai chi dưới.
Đó là những cái biến chứng rất là nghiêm trọng nếu mà mình điều trị không có kịp thời, không có triệt để, Ngọc Quyên. Dạ. Dạ thưa bác sĩ có thể nêu những cái phương pháp chẩn đoán mà hiện nay y học đang áp dụng không ạ? Khi mà mình tiếp cận với một người bệnh mà có những cái triệu chứng về cuộc sống đó Ngọc Quyên, thì việc đầu tiên là mình phải khai thác cái lâm sàng của người ta. Và những cái triệu chứng lâm sàng đó thì gồm có là mình hỏi về cái tuổi. Cái độ tuổi càng cao thì cái nguy cơ bị thoái hóa càng nhiều, Ngọc Quyên. Cái thứ hai nữa là giới. Giới nữ thì thường là dễ bị nhiều hơn là phái nam. Rồi cái tính chất của cơn đau. Nó đau cái lúc nào? Mình nằm tại chỗ nó đau hay là mình đi tới đi lui nó mới đau? Rồi cái vị trí của cơn đau. Đó, vị trí ở cái vùng cột sống cổ, cột sống thắt lưng, hay là ở cái vị trí nào khác. Rồi nó có các cái nguyên nhân khác như là có bị chấn thương hay bị gì không, thì cái đó là cái bước mà mình khai thác cái bệnh sử, khai thác cái lâm sàng, rồi thăm khám tại chỗ, mình ấn dọc theo cái cột sống của mình để coi có những cái vị trí nào nó có tổn thương hay không. Rồi sau đó thì các bác sĩ sẽ cho mình đi chụp X-quang. Thì cái X-quang là một cái biện pháp, cái phương pháp cận lâm sàng mà đơn giản, rẻ tiền mà rất là hiệu quả, Ngọc Quyên. Nếu mà bệnh nhân đau ở cái vùng cổ vai gáy thì mình cho chụp X-quang ở cái vùng cổ. Còn nếu mà bệnh nhân than đau ở vùng thắt lưng thì mình cho chụp X-quang ở cái vùng cột sống thắt lưng. Rồi khi mà có kết quả rồi đó thì sẽ tùy theo cái tổn thương tại trên cái phim X-quang đó mà bác sĩ sẽ cho tiếp những cái biện pháp khác cao cấp hơn, như là mình chụp CT hay MRI nếu mà cần thiết. Thì tùy theo cái nhận định của bác sĩ điều trị, người ta sẽ đưa ra những cái phương pháp nó phù hợp. Tiếp theo nữa là mình sẽ tầm soát các cái bệnh lý toàn thân của người bệnh. Mình xét nghiệm máu để xem có người bệnh có tiểu đường hay không, có các bệnh như là lao cột sống này, Quyên, hay là có các cái khối u lân cận nó có thể chèn ép vô cột sống, nó gây đau, những cái trường hợp ung thư chẳng hạn. Thì đó là một số các cái phương pháp để mà giúp cho các thầy thuốc tầm soát, thăm khám và chẩn đoán chính xác cái bệnh thoái hóa cột sống, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Dạ, xin bác sĩ có thể cho biết những cái phương pháp điều trị căn bệnh thoái hóa đốt sống ạ? Nói về phương pháp thì nó có nhiều lắm. Dạ. Nhưng mà mình có thể nói tóm gọn lại là nó có hai cái phương pháp chính. Cái phương pháp thứ nhất là phương pháp điều trị không dùng thuốc, và phương pháp thứ hai là phương pháp có dùng thuốc. Dạ. Thì đối với lại cái phương pháp không dùng thuốc là cái phương pháp được ưu tiên hàng đầu. Mà đây là một cái phương pháp rất là hiệu quả mà lâu nay người bệnh, ngay cả bác sĩ cũng vậy, chúng ta ít có quan tâm đúng mức. Bởi vì cái hệ xương khớp của chúng ta là cái hệ vận động, cho nên là việc mà chúng ta áp dụng các cái biện pháp vật lý trị liệu rất là quan trọng, Ngọc Quyên. Thì đối với lại cái phương pháp không dùng thuốc thì chủ yếu là áp dụng các cái biện pháp vật lý trị liệu. Thì hiện nay Ngọc Quyên biết là các cái cơ sở vật lý trị liệu đó, người ta có rất là nhiều các cái loại máy móc tối tân để hỗ trợ trong cái việc mà điều trị các cái bệnh lý về xương khớp. Thì có thể là mình phải kể đến như là các cái loại máy kéo giãn cột sống, Ngọc Quyên. Đấy, rồi xoa bóp, bấm huyệt, rồi dùng các cái máy chiếu tia hồng ngoại, Ngọc Quyên. Đấy, rồi máy chườm nóng, các cái máy tập cho người bệnh tập các cái cơ ở vùng lưng, vùng cột sống. Nó làm cho cái hệ tuần hoàn nó tăng cường cái tưới máu cho các cái mô ở đó. Nó giúp cho các cái cơ nó chắc khỏe lên, thì nó cũng hỗ trợ cho cái cuộc sống rất là nhiều. Đặc biệt là cái phương pháp mà kéo giãn cuộc sống đó, Ngọc Quyên, thì khi mà mình mà bị cái biến chứng là nó bị xẹp cái đĩa đệm đó, Ngọc Quyên, mà nó chèn ép vô thần kinh ấy, thì mình dùng các cái loại máy kéo giãn cuộc sống. Bây giờ không phải là kéo cơ như hồi xưa. Ngày xưa thì có những cái máy rồi người ta cứ treo những cái tạ, nó rất là bị động. Còn bây giờ là nó có những cái máy hoàn toàn tự động hết, Ngọc Quyên. Bác sĩ sẽ lập trình ở trên cái phần mềm, rồi nó tùy theo cái chỉ định của bác sĩ, cái lực kéo bao nhiêu, có khi có những cái thời gian kéo giãn rồi lại thả ra rồi lại kéo giãn. Nó làm như vậy nó rất là hiệu quả trong cái việc mà mình kéo giãn, nó làm cho các cái đĩa đệm nó trở về cái vị trí ban đầu, nó giảm bớt cái áp lực đè nén lên cái tủy sống, Ngọc Quyên. Thì nó có rất là nhiều các loại móc hiện đại, nhưng mà nó đòi hỏi là cái người bệnh phải kiên trì, Ngọc Quyên, phải điều trị tính bằng tháng, bằng năm, chứ không phải là mình điều trị một vài ngày không thấy bớt rồi mình chán. Nó thất bại là bởi vì bản thân người bệnh không có kiên trì. Và có khi là ngay cả bác sĩ một số trường hợp cũng xem nhẹ cái khâu mà mình điều trị bằng các cái phương pháp vật lý trị liệu, Ngọc Quyên. Đấy, khi mà điều trị bằng các cái phương pháp vật lý trị liệu thì bác sĩ sẽ tùy theo từng trường hợp, nếu có đau nhiều thì người ta sẽ bổ sung một số thuốc giảm đau.
kháng viêm như là ibuprofen, paracetamol, diclofenac vân vân, và các cái loại vitamin 3B liều cao. Đấy, nó cũng hỗ trợ rất nhiều trong cái triệu chứng đau. Khi mà mình áp dụng tất cả những cái phương pháp đó mà nó không đạt hiệu quả và nó có những cái tổn thương thực thể ở trên CT hoặc là trên MRI mà nó có chèn ép vào tủy sống, thì lúc đó các bác sĩ người ta sẽ cân nhắc xem coi là có phải phẫu thuật để giải phóng những cái vị trí chèn ép đó hay không. Thì cái biện pháp phẫu thuật đó, cái phương pháp phẫu thuật đó là cái phương pháp cuối cùng. Cho nên là tôi xin nhắc lại với quý vị nào mà chẳng may mà mình bị các cái bệnh lý về cuộc sống đó, thì chúng ta nên kiên trì điều trị bằng cái phương pháp vật lý trị liệu. Đòi hỏi là phải có thời gian Ngọc Quyên, kiên trì thì mình sẽ giải quyết hầu hết là các cái trường hợp là sẽ khỏi Ngọc Quyên. Và mình sống chung hòa bình với cái căn bệnh này, rồi mình sinh hoạt nó phù hợp với từng cái vị trí tổn thương của mình, thì lúc đó các bác sĩ sẽ hướng dẫn cho mình sinh hoạt ra làm sao, rồi có các cái bài tập về nhà mình tập kiên trì. Trong suốt cái cuộc đời của mình phải sống chung với nó mà. Thì cái biện pháp không dùng thuốc và kết hợp với phương pháp vật lý trị liệu thì nó là một cái phương pháp rất là quan trọng mà đòi hỏi người bệnh phải có cái sự kiên trì Ngọc Quyên. Thì đó là một số các cái phương pháp cơ bản để điều trị cái bệnh thoái hóa cuộc sống Ngọc Quyên. Dạ, người ta thường nói thì mình phòng bệnh hơn chữa bệnh không ạ? Vậy bác sĩ có thể cho quý vị khán giả được biết một số cái biện pháp mà phòng ngừa căn bệnh thoái hóa đốt sống không ạ? Như ở phần đầu tôi nói đó, thì cái bệnh thoái hóa đốt sống là cái bệnh nó liên quan đến cái tuổi tác của chúng ta, đến cái tuổi già. Mình sinh ra mình phải già đi, mình thoái hóa đi. Thì đây là một cái nguyên nhân chúng ta không thể thay đổi được. Tuy nhiên chúng ta có thể tác động để giúp cho cái tuổi thọ của chúng ta kéo dài ra, thì cái quá trình thoái hóa nó cũng chậm lại Ngọc Quyên. Thì việc thứ nhất là chúng ta phải sinh hoạt, lao động cho nó phù hợp với cái độ tuổi của mình. Tuổi mình lớn rồi mình già thì mình không có thể mang vác nặng nề như thanh niên được. Rồi mình làm việc cũng vậy, những cái tư thế nó phù hợp. Như tôi nói ở phần đầu, mình đừng có cúi, có khom, rồi mình nằm ở những cái tư thế nó bất thường, thì nó sẽ ảnh hưởng tới cái cuộc sống của mình. Mang vác nặng nề, đấy, rồi mình làm việc ở một cái tư thế cố định lâu mà mình không có thư giãn. Đấy, cái thứ hai nữa là mình phải luyện tập thể dục thể thao. Nó giúp cho các cái cơ ở vùng thắt lưng cột sống của chúng ta nó khỏe mạnh. Cái cơ của chung quanh cái cột sống nó khỏe mạnh thì nó sẽ nâng đỡ được cái cuộc sống của chúng ta. Rồi mình ăn uống cho nó đủ chất, đặc biệt là canxi, magie, những cái chất khoáng đó Ngọc Quyên. Bởi vì hầu hết là cái xương của chúng ta nó được cấu tạo là bởi các cái chất khoáng, mà chủ yếu là canxi, 80% là canxi. Cho nên là mình phải chú ý bổ sung canxi, đặc biệt là những cái người ở cái độ tuổi già này, cái nhu cầu canxi nó cao, hay là phụ nữ mang thai, phụ nữ mãn kinh, cái nhu cầu canxi nó cao, thì mình phải bổ sung canxi cho nó phù hợp. Mình tránh làm việc quá sức so với tuổi tác của mình. Và cái quan trọng nữa là mình phải đi khám định kỳ để phát hiện sớm các cái triệu chứng về vấn đề xương khớp nói chung. Đặc biệt là hiện nay thì bây giờ ở trong bệnh viện đó, nó có những cái thiết bị máy móc để người ta đo, người ta tầm soát cái mức độ loãng xương. Bởi vì loãng xương là cái mật độ xương nó giảm đi, thì nó cũng góp phần cho cái xương nó mau thoái hóa hơn. Thì đó là một số các cái phương pháp để giúp cho chúng ta phòng chống cái bệnh thoái hóa cuộc sống Ngọc Quyên. Vậy là tôi vừa cập nhật một số những cái kiến thức cơ bản về bệnh thoái hóa cuộc sống để cho quý vị tham khảo. Xin cảm ơn Ngọc Quyên, xin cảm ơn tất cả quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình và chúc cho bác sĩ thật dồi dào sức khỏe để tiếp tục tham gia những chương trình tiếp theo ạ. Xin cảm ơn Ngọc Quyên. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về nguyên nhân, triệu chứng và phương pháp điều trị bệnh thoái hóa cột sống lưng. Xin cảm ơn quý vị đã luôn quan tâm theo dõi. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.